đi dọc Việt Nam theo bánh con tàu quay, qua đèo Hải Vân mây bay đỉnh núi, nhớ khi xưa qua đèo qua núi mà lòng anh mơ tàu qua núi cao. Ngày hôm nay thanh thang con đường lớn, tàu anh đi trong yêu thương chào đón, tha thiết bao niềm vui theo bánh con tàu đi là thương nhau. Em bắt cầu cho tàu anh khơi lại yêu nhau, mây xuôi đêm buông lời lại yêu nhau, mây xuôi đêm buông lời. Con tàu Việt Nam đi suốt bốn mùa vui, qua đèo Hải Vân mây bay đỉnh núi, nhớ thương nhau em chờ anh tới là tàu anh đi vượt qua núi cao. Trời quê hương trong xanh như lời hát, biển quê hương dù em bờ cát, kêu chúng ta cùng đi ra Bắc hay vào Nam là thương nhau. Em bắt cầu cho tàu anh ơi lại chào hay quá, ô, mà sao chẳng hay quá, đưa
chân đi bên em mà chẳng nói được gì. Trong ngực em ái là như có tiếng ngựa phi. Những người con gái có nụ cười đẹp quá, em vui gì mà líu lo như đàn chim trời. Mây bay lang thang trên đỉnh núi xa mờ, anh đây như mây bên tuổi đầy thơ. Xuống chợ ngại ngùng gì hỡi em, xuống chợ với em ái là chàng trai khôi ngô ghê. Ô giọng của nàng hay quá, ô mà sao nàng xinh quá, màu xanh tím đỏ nhảy nhót trong mắt em. Chân đi bên em mà chẳng nói được gì, trong ngực em ái là như có tiếng ngựa phi. Ô chợ của mình vui quá, ô mà sao chẳng hay quá, đường xa nắng đỏ mà chúng em vẫn vui. Chân đi bên em mà chẳng nói được gì, trong ngực em ái là như có tiếng ngựa phi. Mặt trời lặn sau vách núi, trở về chiều đã vắng, chia tay lòng còn vấn vương chưa kịp nói năng gì. Hẹn ngày chờ sau tới nhé, lại gặp rừng mơ ấy, trên con đường mòn núi cao bóng nàng xa mờ. Trên con đường mòn núi cao bóng chàng xa mờ. Trên con đường mòn núi cao bóng người. Thank you.
sống thành thơi. Em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi, dừng đây thôi. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi, dừng đây thôi. Ông bà ông thấp, các ông các bà đã bớt chút thời gian vàng ngọc để tới giờ buổi liên hoan thân mật của cùng với gia đình. Tôi xin chân thành cảm ơn. Mời các cụ các ông các bà vào bàn tiệc để uống rượu, ăn cơm cùng với gia đình để vui vẻ, chúc hạnh phúc cho các cháu được tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn. Khi quý vị nâng ly đứng tại chỗ thì ngay bây giờ không phải là bố cô dâu, cũng không phải là mẹ cô dâu có lời phát biểu cảm ơn quý vị, mà hôm nay bố mẹ cô dâu Ngọc Dung muốn dành cho con mình một ngày đầu tiên để trải nghiệm mình là người trụ cột cho gia đình, gánh vác tất cả công việc mai sau trong gia đình nhỏ của con gái. Chính vì vậy, những lời cảm ơn chân thành tha thiết nhất sẽ được bố mẹ cô dâu ủy quyền cho con gái của mình, đó là cô dâu Ngọc Dung. Ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta cùng đón chào phần phát biểu cảm ơn của cô dâu Ngọc Dung dành đến quý vị. Một tràng pháo tay thật lớn và yêu thương. Xin mời. Xin kính chào quý vị và các quan khách gần xa. Xin gửi tới lời chúc quý vị và quan khách lời chúc và lời chào trân trọng nhất. Ngày hôm nay là ngày vui của con cũng như là ngày vui của toàn thể gia đình chúng con. Con rất vui khi mà các quý vị và quan khách đã bớt chút thời gian đi đến đây để dùng bữa cơm thân mật cùng gia đình chúng con. Con xin cảm ơn quý vị và quan khách. Xin chúc quý vị và quan khách dùng bữa cơm ngon miệng ạ. Và bây giờ trước khi bố mẹ cùng với cô dâu cạn ly và mời quý vị để chúng ta trân trọng kính mời đi ạ. Tất cả từ các cụ cao tuổi đến các cháu thiếu nhi, chúng ta nâng ly đứng dậy tại chỗ đi ạ. Để chúng ta làm nên sự văn minh của con người, trân trọng ngày cưới, ngày thiệt hỷ của cô dâu và của ông thấp bà Hanh. Sốc bà Hanh. Những nhà cây cao bây giờ, xin mời quý vị chúng ta cùng nâng ly và hô vang. 1, 2, 3, rô, 2, 3, rô. Chúc mừng ngày của ông thấp bà Hanh. Chúc mừng tiệc cưới của cô dâu Ngọc Dung. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Xin mời quý vị cùng ổn định chỗ ngồi và tiếp tục xem tiệc sân diệu để chúc phúc. Thank you.
hải vân mây bay thì núi nhớ khi xưa qua đèo qua suối mà lòng ta mơ tàu qua núi cao ngày hôm nay thấy mang con đường lớn nào anh đi trong yêu thương cho rằng sao xin bao niềm vui theo anh con tàu đi là thương nhau em bắt cầu cho tàu anh suốt bốn mùa vui qua đèo hải vân mây bay đi núi nhớ thương nhau em chờ anh tới mà tàu anh đi vượt bao núi cao trời quê hương trong xanh như lời ngạt đường quê hương xuôi mềm mà ngạt đưa chúng ta cùng đi ra bắc cây vào ngân là thương nhau hoàng hậu đẹp hơn ánh sao.
tôi không phải là vua lên ngọc đức thật bình thường, nhưng yêu một loài hoa trên vùng đã dậy buồn phiền. Loài hoa không hương không sắc màu, nhưng loài hoa biến xếp lá gây thư. Tôi không phải là vua lên làm y đến xa hoa, không ngọc ngà kiều hoa, không đẹp gấm không cung son. Tôi chỉ là người lính xa nhà, thấy hoa nhớ người yêu dân xa. Nâng nhẹ một cây lá xếp trên tay, lá ngủ thật mê say, ngỡ đôi mi gầy khép đêm trăng đầy, cài then cung ái. Tôi nghe thoáng qua hồn mình vừa thành một quân hương, quân hương giữa hoa rừng lòng bàng hoàng nhớ người thương, và mong ước mai sau khi tan giặc rước vua về, cho giai nhân ngóng đợi chỉ một cành trinh nữ thôi. Bây giờ khách quý cho Di Động một tràng vỗ tay được không ạ? Vâng, vỗ tay không phải mất tiền đâu, vỗ tay chỉ để động viên tinh thần thôi. Oh,
chưa đến
vì trong từng giây phút khi có anh bên cạnh, tìm được em là điều vô giá nhất trong em hằng mong. Và bên em bao buồn phiền lo lắng trong anh ta biến hết, chỉ còn cười hạnh phúc ở trong trái tim anh. Em hãy nhắm mắt lại nhận lời đính hôn của anh, thật lòng vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ mình chứng tình yêu anh dành cho em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh cả nụ hôn trong ngày ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hay ta sẽ cố gắng vượt qua. Xin hẹn.